Xin chào cô chú, anh chị và các bạn đến với kênh Thảo Huỳnh Family Cuộc Sống ở Pháp. Đây là món thịt ba chỉ kho mặn ngọt của miền Trung mình á. Thành phẩm của mình á, thịt bóng, mềm, không có bị ngấy mà rất là ngon nha, rất là hao cơm. Đó, nhìn miếng thịt ngon không? Nãy mình róc xương 2 miếng thịt ra hết rồi đó. Bây giờ còn khoảng chừng 2 kg. Mình mua mới đầu là 2 kg hơn lận. Bây giờ mình sẽ cắt từng miếng ra rồi mình đem rửa sạch nha. Thịt mình mua ở bên này tương đối lúc nào cũng rất là sạch. Nhưng mà lúc nào mình nấu ăn mình cũng muốn rửa với nước muối, hoặc là mình ngâm một tí, mình chà qua chà lại một chút. Đó, trời ơi, nhìn cái khúc thịt nó ngon nhiều lắm mọi người. Mình mua được một khay đó là 2 kg mấy lận. Bây giờ mình sẽ chia ra. Mình một ít là mình kho, một ít là mình làm thịt kho trứng nè, một ít là mình làm thịt ngâm nước mắm. Tại do nhà mình có 2 người ăn, mình với chồng mình ăn thôi. Con bé của mình thì nó nhỏ, nó ăn cũng đâu có được bao nhiêu đâu, nên mình chia ra mình làm được nhiều món luôn. Mình rửa 1-2 lần với nước sạch. Sau đó mình sẽ để cho nó ráo, hoặc là mình lau khô bằng giấy nấu ăn đó mọi người, giấy ăn. Tính ra thịt ở đây rẻ quá trời luôn. Hơn 2 kg thịt một cái khay đó thì nó chỉ 7 euro mấy, chưa tới 8 euro. Thì tính ra là chưa tới 200.000 tiền Việt Nam luôn. Mà thịt rất là ngon. Lau khô thịt xong rồi bây giờ mình sẽ mình chia thịt ra nha. Cái phần nào mà thẳng vuông thì mình sẽ để ngâm nước mắm. Còn lại thì mình sẽ chia một nửa để làm thịt kho trứng, một nửa thì mình sẽ làm món thịt kho rim mặn ngọt. Rồi, giờ mình sẽ cắt nhỏ ra. Cắt ra cái miếng, nói chung là mình cắt nhỏ nhỏ ra thì khi mình kho nó sẽ thấm đều mà nó ngon hơn. Tại do thịt kho mặn ngọt nên mình cắt nhỏ lại bằng cái khúc ngón tay của mình á, hai đốt ngón tay như đó thôi. Nhìn thịt tươi quá trời tươi. Mình cắt ra mình cũng thấy thích nữa. Cái phần thịt này mình lấy chừng nửa ký mình để mình kho đó, khoảng chừng nửa ký. Rồi bây giờ mình sẽ ướp thịt nha. Cái công thức ướp thì tổ tiên mách bảo sao mình làm vậy chứ mình không có định lượng. Nhưng mà mình sẽ nêm ngọt trước. Mình sẽ nêm ngọt nhiều hơn, mình không có nêm mặn. Tại do mình nghĩ là ngọt nhiều hơn thì trong cái quá trình nấu mình có thể nêm lại hơi mặn được. Chứ mà mặn rồi mà nêm lại ngọt là nêm lại vừa ăn nó hơi kỳ kỳ. Trộn đều các gia vị lại với nhau để cho nó thấm. Mình không cần để vào tủ lạnh đâu, mình để bên ngoài nó khô lại cũng được. Mình cho một tí nước mắm vào mình ướp. Tại giờ tí nữa mình làm nước đường đó, là nước đường nhiều hơn nước mắm, nên mình nghĩ trong cái quá trình kho thịt nó sẽ hơi ngọt, nên mình ướp một chút nước mắm vô thịt. Rồi mình để như vậy nha, cho thịt nó khô, nó ráo tự nhiên luôn. Giờ mình sẽ cho một chút dầu ăn với lại đường để cho đường nó không có bị khô. Rồi mình sẽ cho nước mắm vào và đợi cho đường nó tan ra. Sau khi đường tan thì mình sẽ cho một ít tỏi băm vô. Cái đoạn video chỗ này nó hơi dài nên mình đã tăng tốc độ lên để cho nó trôi qua cho nhanh. Rồi các bạn cứ đợi cho đường nó tan ra, xong rồi mình cho tỏi vào. Mình đợi cho nó sôi lên như vậy đó. Trời ơi, cái mùi nước mắm với lại tỏi nó thơm quá đi. Giờ mình sẽ cho thịt vào nha. Rồi, cho thịt vô rồi mình đảo đều cho thịt nó săn lại. Mình không cần cho nước trong quá trình nấu đâu, tại tí nữa thịt heo nó ra mỡ đó, nhiều mỡ lắm.
Lúc này là mình để lửa lớn nha. Lửa thì mình có 9 mức thì mình để mức số 7, thì trên 5 là lớn rồi nên mình để mức số 7. Rồi mình cứ để vậy đó, khi nào mà nó sôi ngùn ngụt vậy đó, mình đậy nắp lại và mình hạ lửa xuống. Khúc này thì mình cứ đảo đều liên tục để cho thịt nó không có bị xém cạnh hay xém mặt gì đó. Mình muốn cho nó săn đều hết. Sau 20 phút đậy nắp và rim với lửa nhỏ thì bây giờ mình mở ra, mình sẽ đảo đều lên nha. Đó, trời cái màu đẹp quá ha. Thịt nó săn đều, cái thành phẩm ra thì cái da của nó phải trong, mỡ nó cũng trong luôn, ăn nó không có bị ngán. Rồi mình tiếp tục rim tiếp nha, với lửa nhỏ luôn và đậy nắp. Mình đậy nắp vậy là thịt nó không có bị khô hay bị cứng. Nói chung sẽ rất là ngon. Và cái món thịt kho này thì không thể thiếu cơm được mọi người ơi. Nên mình nấu cơm. Hôm nay gia đình nhà mình sẽ ăn cơm. Cứ 5 phút hoặc là 7 phút đó mình tới mình đảo thịt lên để cho nó không có bị dính thịt lại, nó không có bị cháy. Mình đảo đều thịt thường xuyên như vậy á, thì thịt nó sẽ thấm đều và cái nước nó sẽ sệt hơn. Cái thời gian để thực hiện cái món này thì mình chuẩn bị trong 20 đến 30 phút và bắt đầu nấu và rim với lửa lớn, lửa nhỏ khoảng chừng 45 phút. Nói chung là 1 tiếng hơn một chút là sẽ có đồ ăn để ăn ngay luôn. Wow, thịt bây giờ là mình tắt bếp ăn cơm được luôn rồi đó. Nhưng mà mình muốn để thêm một chút nữa, để thêm một chút xíu nữa để cho nói chung không biết nữa, nhưng mà để thêm một xíu nữa. Ta-da, xong rồi. Bây giờ dọn cơm ra ăn thôi. Mời mọi người ăn cơm cùng mình nha. Thịt bóng đều, mỡ trong và da nó cũng trong luôn. Chúc mọi người có bữa ăn ngon miệng nha. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình.